Sách Kinh nghiệm Chúa từng ngày. Suy nghiệm ngày 1 tháng 7. Nô lệ cho sự công chính. Và sau khi được giải thoát khỏi tội lỗi, anh chị em đã trở lên nô lệ cho sự công chính. Roma đoạn 6 câu 18. Trước khi trở thành một người theo Chúa, bạn là một nô lệ bị trói buộc vào tội lỗi. Ngay cả khi không muốn phạm tội, bạn cũng không thể làm khác được. Roma đoạn 7 câu 15 đến câu 24. Khi Chúa cứu bạn, Ngài đã giải thoát bạn khỏi tội lỗi, nhưng bạn vẫn là nô lệ. Giờ đây, thay vì bị ràng buộc với tội lỗi, bạn bị ràng buộc với sự công chính. Trong mọi lĩnh vực của cuộc sống, bạn có bổn phận phải làm những gì tôn vinh Chúa. Có một số người tin Chúa rằng khi Chúa Giêsu Christ giải thoát họ tự do, họ có thể tự do làm bất cứ điều gì họ muốn. Không phải như thế. Sứ đồ Phaolô nhận ra rằng khi bắt đầu đi theo Chúa Giêsu Christ, ông đã trở thành một nô lệ của Chúa Giêsu Christ và cuộc đời ông không còn là của riêng ông nữa. Roma đoạn 1 câu 1. Giờ đây, thay vì phải làm nô lệ cho tội lỗi, ông chịu làm nô lệ cho Thiên Chúa và cho sự công chính của Ngài. Khi người ta đối xử tệ với ông đã từ bỏ quyền đáp trả lại theo những cảm xúc tự nhiên của mình, nhưng cảm thấy buộc phải đưa ra một phản ứng ngay chính. Khi bị cám dỗ, ông không còn tự do chịu thua cảm xúc của mình. Phaolô không thể bước vào nơi làm việc và hành động ích kỷ. Ông hiểu rằng là một nô lệ cho sự công chính, ông có bổn phận phải sống một cuộc đời thánh khiết, tôn vinh Chúa là chủ của mình. Sống ngay chính không phải là lựa chọn tùy ý đối với một người theo Chúa. Nó cũng không phải là điều gì đó chúng ta phải cố gắng thực hiện theo dòng thời gian. Đó là một bổn phận bắt buộc đối với mọi người con của Chúa. Tự do của chúng ta trong Chúa Giêsu Christ không phải là tự do để làm điều chúng ta muốn. Đó là tự do để sống công chính, là điều chúng ta không thể làm khi bị trói buộc với tội lỗi. Giờ đây, khi chúng ta có thể tự do sống công chính, chúng ta phải để cho Chúa Thánh Linh sản sinh ra trong chúng ta một cuộc sống thánh khiết, được Chúa thánh hóa. 1 Giăng đoạn 3 câu 7.